Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa độ Mitsubishi HV56A. Nhìn vào ngôi sao 3 cánh và dòng chữ Mitsubishi Electric chứng tỏ máy này cũng khá là cổ rồi. Những model đời sau họ đã bỏ ngôi sao 3 cánh và chữ Electric. Máy này cổ đến nỗi chưa có remote điều khiển hồng ngoại, nó chỉ có remote dạng cắm dây mà thôi. Đến thời con máy HV58 thì bắt đầu chuyển sang dùng remote hồng ngoại. Máy này có phiên bản hệ ban xuất qua thị trường châu Âu, có model là HS304E. Một điều đặc biệt về máy HV56A này thì đây chính là model front loading đầu tiên của hãng Mitsubishi. Thì trước đó vẫn là dạng top loading 7 chuột, nhưng mà đến model này thì họ thiết kế là chúng ta có thể nhét băng vào cửa trước. Khi tôi mua máy này về thì hình thức nó còn khá mới, tuy nhiên nó bị một cái hiện tượng lạ. Bây giờ tôi thử bật nguồn lên nè. Chúng ta thấy rằng cái đèn hiển thị timer này nó sáng rực tất cả các nét. Đối với những máy Mitsubishi đời cổ thì khi mở nguồn lên nó phải hiển thị chữ E mới đúng. Còn đây là những cái nét này nó sáng rực lên. Hiện tượng giống như là bị chết IC điều khiển màn hình. Bây giờ tôi thử cho băng vào nè. Băng vẫn nút bình thường. Bây giờ tôi thử thao tác các nút này nè. Nút tua băng nè. Không có hiện tượng gì cả. Nút play nè. Dàn cơ cũng không chuyển động. Bấm eject để lấy băng ra nè. Cũng không có chuyển động gì cả. Tôi thử nhấn những cái nút này thì nó vẫn nhận lệnh. Và cái đèn hiển thị màn hình này nó có vẻ như là nó bị tê liệt ha. Nó không có hiển thị đúng. Bây giờ tôi sẽ tắt nguồn. Thì để lấy băng ra, đối với lại dàn cơ này chúng ta sẽ xoay cái motor front loading ra và chúng ta sẽ nâng cái băng lên từ từ, chúng ta lấy ra. Đây chỉ là bên trong của máy. Do là máy cổ cho nên là dùng loại dàn cơ khá là lạ. Loại dàn cơ này chúng ta rất hiếm gặp, nó chỉ sử dụng trong những cái máy cổ mà thôi. Loại dàn cơ này có motor trống từ được đặt ở mặt trên. Hai card login này sẽ được điều khiển bằng hai cái vòng rất to, và hai cái vòng này sẽ được điều khiển bằng motor login ở đây. Tuy là loại dàn cơ đời cổ nhưng mà đầu tư rất bài bản. Ở đây có sử dụng hai reel cuốn băng được ăn khớp riêng biệt, hai motor, nó không có dây Cora, và sử dụng cơ chế active tension này, lực căng băng chủ động. Tức là cái motor xả này nó sẽ được điều khiển moment thông qua cảm biến của căng băng này. Loại dàn cơ này chúng ta rất hiếm gặp, nó được đúc bằng nhựa cứng, rất nhẹ, và loại dàn cơ này chủ yếu được sử dụng trong những máy portable dạng đời cổ mà thôi. Đây chỉ là phía dưới của dàn cơ. Khung dàn cơ này được đúc bằng nhựa cứng. Đây chính là motor cấp tăng để kéo băng, sử dụng loại motor không chổi than ăn khớp trực tiếp. Đây chính là hai motor riêng để cuốn băng, cũng sử dụng motor DC luôn. Và đây chính là phía dưới của trống từ. Đây chỉ có cái bánh trớn thôi chứ không có motor, tại vì motor đã đặt ở mặt trên rồi. Đây chính là tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu video, và IC xử lý hình ở đây đó chính là IC của hãng Hitachi. Còn mạch dưới cùng này đó chính là mạch điều khiển hệ thống, điều khiển sạc vô các động cơ và mạch nguồn. Đây chính là khu vực bộ nguồn, nó sẽ có diode chỉnh lưu, sẽ có tủ rất là to và một vài transistor ổn áp. Ngoài ra ở đây còn có thêm một tấm tản nhiệt, bên đây có bắt một vài con transistor nguồn nữa. Hiện tượng của máy này nó giống như là hiện tượng bị chết IC điều khiển vậy, tức là nó không nhận lệnh. Tuy nhiên khi chúng ta cho băng vào thì băng vẫn nuốt, tức là vẫn có lệnh điều khiển làm xoay motor, tức là khối điều khiển này là vẫn bình thường. Nhưng mà khi bấm cái nút nguồn ở trên đây nè thì là cái đèn hiển thị này nó bị tê liệt ha, cho nên chúng ta chỉ tập trung xử lý cái phần này.
Thì có thể rằng cái con IC điều khiển cái màn hình này nó không giao tiếp được với lại khối điều khiển, cho nên là khối điều khiển này nó sẽ không nhận lệnh. Tôi sẽ dùng VOM để kiểm tra những cái đường nguồn của khối ổn áp. Máy đang bật nguồn on, tôi sẽ đo điện áp của những con transistor công suất. Ở đây thấy vẫn có 12V nè. Đây có 9V nè. Đo thử điện áp nguồn cấp cho IC điều khiển. Đối với những IC điều khiển loại cũ như vậy, đa phần là nó dùng nguồn 9V chứ không phải là nguồn 5V như những IC đời mới. Vậy là đối với cái máy này thì khối nguồn cấp cho phần điều khiển motor, khối nguồn động lực và khối nguồn cấp cho IC vi điều khiển chính này vẫn có. Nó chỉ bị hỏng cái phần điều khiển mặt trước mà thôi. Đây chính là phần mạch điều khiển hiển thị. Trên đây nó sẽ có một cái đèn VFD, cũng như là có một IC dùng để điều khiển hiển thị những cái nét. Và IC này đó chính là một loại vi điều khiển. Thì tôi kiểm tra trên sơ đồ thì IC này nó dùng nguồn là 9V. Bây giờ tôi thử bật nguồn lên là chúng ta kiểm tra, chúng ta đo thử coi cái nguồn IC này nó như thế nào. Chân nguồn là chân số 21. Nó chỉ có khoảng 4V thôi. Không đúng ha. Đúng ra thì IC này nó phải được cấp nguồn 9V, mà này nó có 4V mấy, cho nên là IC này nó sẽ không hoạt động được. Vậy là khối nguồn cấp này có vấn đề rồi. Thì tôi dò ngược lại về cái đường nguồn á, thì là nó sẽ được cấp nguồn thông qua cái connector này, chân số 3. Nhưng mà khi tôi đo tại connector này thì nó vẫn có hơn 9V, chứng tỏ rằng cái đường cấp nguồn từ connector này đến IC này có vấn đề rồi. Chân nguồn là chân số 21. Và tôi dò ngược lại về connector ha. Cái đường mạch nó đi lòng vòng. Phát hiện ra phần mạch in này có một vết nứt rất nhỏ. Cái vết nứt này nó đã làm cho cái mạch in này hở ra, làm cho hai cái đường mạch này không ăn với nhau. Đó chính là lý do vì sao mà khi mà cấp nguồn vào thì nguồn nó sẽ không đi vào chân IC được. Và ngoài ra nó còn bị đứt thêm một cái chân của nút reset nữa. Đây nè, cái chân này nè, nó sẽ bị đứt hai tín hiệu ở đây. Thì có thể là do vận chuyển, cho nên là máy bị cấn, cho nên là bị gãy cái phần mạch ở đây, vết gãy rất nhỏ. Theo lẽ thì khi đứt cái đường mạch này sẽ không có nguồn cấp từ connector đến IC, chúng ta đo sẽ ra bằng 0. Nhưng mà trong trường hợp này đo vẫn ra khoảng 4V. Thì cái 4V đó là do những cái nguồn khác, những cái nguồn cao áp từ cái mạch đèn này nó nhiễm vào cái chân nguồn, cho nên chúng ta đo nó sẽ là khác 0. Để khắc phục lỗi này thì tôi sẽ nối cái đường mạch này lại. Thì tôi sẽ nối những cái điểm mà có vết chì ha, nó sẽ dễ hơn. Dùng dây dẫn nối là nó sẽ chắc hơn. Tôi sẽ dùng dây dẫn nối trực tiếp chân số 3 của connector nguồn đến chân 21, cũng như là nối cái nút nhấn reset này với là tín hiệu điều khiển. Điều quan trọng nhất trước khi hàng mạch đó chính là rút điện ra. Bây giờ nó đã chớp chữ E như vậy à. Vậy là nó điều khiển hiển thị đúng rồi.
Đồng hồ đang hiển thị chữ E, muốn hiển thị counter chúng ta sẽ nhấn nút này. Bây giờ chúng ta kiểm tra các hoạt động của máy. Bấm nút tua băng nè. Hiện tại dàn cơ đã chạy rồi. Stop. Bây giờ tua ngược. Dàn cơ này tua băng rất khỏe. Stop. Play. Loại dàn cơ này chạy rất nhịp nhàng, rất êm. Máy cũng lên hình và âm thanh bình thường. Những đời cũ như vậy là chỉ có âm thanh mono mà thôi. Loại dàn cơ này chạy rất bền và ổn định. Tiếc là nó chỉ sử dụng trong những model đời cũ mà thôi, tại vì nó có đến 6 động cơ. Rồi cái mặt điều khiển động cơ này cũng phức tạp cho nên giá thành cao. Sau này những cái model khác thì họ không dùng dàn cơ này nữa. Giờ tôi bấm eject lấy băng ra nè. Vậy năm nay chúng ta đã cùng nhau sửa đầu HV56A. Đây chính là một model cổ của Mitsubishi. Nó chỉ bị nứt một đường mạch nhỏ khiến cho máy này không hoạt động được. Lần sau chúng ta sẽ cùng nhau đến với những model khác, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.